Xin chào tất cả các bạn. Cả nhà ơi, ngày hôm nay em ra ruộng trồng ngô và bây giờ là 1:30 chiều, khá là nắng cả nhà. Ruộng ngô nhà em thì năm nay đây trồng ở đằng sau đây và còn rất là nhiều chỗ nữa. Hôm nay giới thiệu các bạn kỹ thuật trồng ngô tại Hàn Quốc nhé, xem ở Hàn Quốc thì họ trồng ngô như thế nào, có đơn giản hay không, có cây gì nó khác biệt hay là nó quá là phức tạp hay không. Và ở Hàn Quốc thì cái việc nông nghiệp thì một số những cái ngành nghề ấy, kỹ thuật nó không hề phức tạp vì là cái tính chất đất và cái tính chất khí hậu, cho nên là nó làm việc cũng khá là đơn giản. Ngày hôm nay sẽ chia sẻ với các bạn một ngày trồng ngô tại vườn nhé. Và ngày hôm nay thì em làm việc một mình tại vì chồng em thì đang phải làm luống ở bên trên cho ruộng ớt. Năm nay trồng thì cũng khá là nhiều ớt. Kế hoạch thì cũng là như năm ngoái thôi, tuy nhiên thì năm nay không thuê máy cho nên là chồng em phải tự làm rất là nhiều, khá là vất vả. Và bây giờ thì em sẽ đầu tiên là phải làm ni nông cho cái luống này, sau đó là sẽ trồng. Ở Hàn Quốc thì trồng ngô cũng có một số những cái cách rất là đặc thù, mọi người hãy theo dõi xem là Hàn Quốc trồng ngô như thế nào và khi nào thì được thu hoạch nhé. Và bây giờ em chuẩn bị phủ ni nông lên trên luống trồng ngô các bạn ạ. Và để phủ ni nông thì có một mình làm cho nên là không thể làm được hết. Dùng cái cây này xuyên qua cái ni lông này, sau đó là dùng dây buộc lại để có thể kéo được, đây cũng là một trong những cái cách mà để phủ ni lông tại Hàn Quốc. Buộc hai đầu mọi người ạ, buộc một đầu A và buộc một đầu B. Chồng em thì bây giờ đang phải đi làm đất ở cày luống cho nên là không thể giúp đỡ được, giờ có một mình làm thôi. Đó, và bây giờ em đã buộc xong dây, cố định xong rồi. Đầu tiên thì là cái đầu này là phải lấy đất lấp nó lại. Ôi trời ơi, nắng. Đó. Và đây, chúng ta chỉ cần lấy đất cố định cái đầu này lại là được. Cái cuốc nó cũng đậu đó. Đấy, sau khi đã cố định cái đầu luống này, bắt đầu kéo các bạn ạ. Cầm dây này kéo. Và như mọi người thấy thì bây giờ em đã trải xong một đoạn ni lông như thế này. Sau khi trải ni lông xong thì chúng ta có thể trồng ngô lên bên trên bề mặt của ni lông này. Cái ni lông này trải thì để tác dụng là cho nó ngăn cỏ này và giữ ẩm. Ở bên này thì tầm mùa hè nó cũng rất là ít mưa và khá là khô. Có ni lông này thì nó sẽ giữ được ẩm lâu hơn cho đất và nó sẽ ngăn cái cỏ dại mọc rất là nhiều. Oh my god, đào có một tí mà cũng thấy mệt hết cả người các bạn ạ. Nhiều bạn nói là ở Hàn Quốc thì cũng có máy móc rất là hiện đại, tại sao mà không dùng máy để bọc ni lông đúng không ạ? Tuy nhiên thì cái máy đấy nó cũng có rất là nhiều những cái nhược điểm, ví dụ như là cái luống mình làm mà nó không thẳng, nó ngoằn nghèo ấy thì máy nó cũng không có chuẩn, thì đến khi là mình cũng phải dùng cái xẻng ấy, mình phải đắp thêm một ít đất lên. Thứ nhất là thứ hai là nó cũng đắt. Nhà em thì cũng mua cái máy thì nó cũng có cái chức năng bọc ni lông, tuy nhiên thì bây giờ chồng em đang dùng cái máy đấy để cày đất, thì em không thể dùng cái máy đấy để bọc ni lông được, cũng phải đợi. Mà thời gian thì nó không có nhiều cho nên bây giờ đang rảnh thì một mình em sẽ ra đây làm trước. Và bây giờ sẽ một mình bọc ni lông và trồng thêm một ít ngô. Và ruộng này thì trồng khá là sớm. Các cái ruộng ngô thì trồng cái thời gian nó khác nhau để đến khi bán ấy, nó không tập trung vào một thời gian đấy các bạn. Ngô thì khi mà bán ấy, nó rất là ào ạt. Bên này thì ngô họ thu hoạch nó chỉ có trong một cái khoảng thời gian là lúc nó vừa chín tới này, nó không quá là cứng, không quá là mềm, nó quá là nó phải có cái độ ngọt vừa phải, và nói chung là nó khá là khó tính. Vì vậy là khi mà thu hoạch ấy phải thu hoạch ào ạt những cái ruộng ngô đã đủ cái tuổi thu hoạch. Vì vậy là nếu mà trồng hết trong vòng một thời gian mà đến lúc thu hoạch hết cả một ngày nó rất là mệt, và có thể nếu mà người ta mua không có người mua nó sẽ giá ấy, thì cái ngô ấy nó sẽ không có đạt tiêu chuẩn mà nó sẽ mất cái giá trị của bắp ngô đi. Vì vậy là em sẽ trồng mỗi cái ruộng mà sẽ cách nhau khoảng một tuần để đến khi thu hoạch thì nó cũng sẽ không cùng một ngày. Như thế thì nó sẽ đỡ hơn cái áp lực cho mình. Đây các bạn thấy luống nhà mình sau khi bọc ni lông xong thì hình thái nó sẽ như thế này. Vì đất của nó cũng mang tính gọi là đất cát pha thịt một chút thôi, mang tính đất cát rất là nhiều. Bọc ni lông thì nó cũng dễ hơn và khi mà mình trồng thì nó cũng không hề khó khăn. Cả nhà ơi, sau khi bọc ni lông xong thì mình sẽ tiến hành trồng ngô. Trồng ngô ở Hàn Quốc thì sẽ dùng cái cây này gọi là cái cây hỗ trợ trồng cho nông nghiệp, trồng rất là nhiều loại. Các bạn có thể thấy cái kết cấu của nó như thế
thế này là một đầu cho cây hoặc là hạt giống ở trong đây. Sau đó là một đầu này là nó cắm xuống đất và chúng ta chỉ cần nhấc nó lên. Đó, thả nó ra, thế là đã trồng xong, rất là đơn giản. Cái này thì mua bên Hàn Quốc là khoảng 25.000 won, 500.000 Việt Nam đồng các bạn ạ. Bạn nào ở Việt Nam mà muốn mua cái cây này thì cũng có thể alo em gửi về nhé. Tuy nhiên thì cái phí gửi nó cũng khá là đắt, cho nên là mua được một cái này về nhà thì không biết là trồng được bao nhiêu lâu mà. Và tiếp theo đây thì mình sẽ giới thiệu với các bạn hạt giống ngô của Hàn Quốc. Đây là một túi hạt giống ngô của Hàn Quốc, và đây hạt ngô thì nó cũng như thế này, đúng là hạt ngô. Và hạt giống ngô này thì bình thường mua ở ngoài cửa hàng bán giống ấy, nó khá là đắt. Nếu mà muốn mua rẻ thì các bạn phải đăng ký ở trên cái trung tâm của nhà nước, đăng ký từ năm ngoái đến năm nay thì chỉ cần nhận về là trồng thôi, và cái giá của nó thì rẻ hơn được khoảng 3 đến 40% so với lại mua ở ngoài cửa hàng hạt giống. Ví dụ như cửa hàng hạt giống mà bán một gói này là 30.000 won thì cái này mình mua ở trung tâm nhà nước chỉ mất 20.000 won thôi. Cũng được giảm khá là nhiều. Đối với nông nghiệp thì đây cũng là những cái chi phí cần phải tiết kiệm, đúng không ạ? Một gói này thì 1 kg các bạn ạ, trồng được khá là nhiều. Và trước khi trồng thì có thể bỏ ra ngoài túi như thế này. Sau đó là lấy một cái đựng đeo vào vai các bạn ạ. Và bây giờ mình sẽ thực hành trồng ngô cho các bạn xem nhé. Đầu tiên thì là đổ hạt giống ra này. Sau khi đổ hạt giống ra thì chúng ta sẽ dùng cái cây cắm xuống đất như thế này. Hạt giống này đeo lên vai nhé. Và một tay này thì chúng ta lấy hạt giống ở bên tay trái và tay phải thì chúng ta nhấc máy là được. Thả một hạt vào, bỏ ra. Cắm xuống đất, thả một hạt vào, bỏ ra. Rất là đơn giản đúng không ạ? Cái này là nó bị rơi ra thì nhặt nó vào được. Tay nó cầm nhiều lúc nó không chặt đấy bạn, nó bị rơi ra là bình thường. Bỏ một hạt vào và thả ra rất là dễ. Không hề bị đau lưng, không cần phải cúi, cũng không cần phải mất sức nhiều. Rất là đơn giản đúng không ạ? Và đây là lúa ngô mà em đã trồng các bạn ạ. Các bạn thấy đây thì em sẽ trồng theo dạng so le để tiết kiệm đất. Ví dụ như bạn nào mà đất rộng thì có thể trồng một hố, một cây thôi, và mỗi cây thì cách nhau khoảng 20 cho tới 30 cm. Tuy nhiên thì đất ở Hàn Quốc thì nó khá là tơi xốp và ngô trồng nó cũng dễ lên. Cho nên em thường trồng cách nhau khoảng 25 cm và trồng dạng so le như thế này. Ơi, vậy là em đã trồng xong được một nửa lúa ngô, và cái chỗ ngô này thì bây giờ em sẽ tiếp tục trồng. Và ở Hàn Quốc thì trồng ngô sau khi trồng khoảng 3 tháng là được thu hoạch mọi người ạ. Bây giờ là đầu tháng 4 thì mình trồng phải đến mãi đến giữa tháng 4 đến tháng 5 thì ngô nó mới mọc mầm cơ. Tại vì bây giờ trồng xuống thì cái đất nó cũng khá là khô và cái thời tiết của nó cũng chưa có ấm lắm. Thì là cứ trồng sớm xuống đấy để ngô nó hấp cái độ ẩm và dần dần nó lấy mầm, và đến đợi mưa xuân nó xuống nhiều ấy, ngô nó sẽ mọc rất là nhanh. Và sau khi nó mọc lên thì phải khoảng 2 tháng rưỡi đến 3 tháng thì được thu. Thường nhà mình thu ngô vào khoảng giữa tháng 7 cho đến cuối tháng 7 các bạn ạ. Và tùy từng cái khu vực họ trồng sớm hay trồng muộn, nó ấm hay là nó lạnh hơn thì họ cũng có cái thời gian thu khác nhau. Ở Hàn Quốc thì ngô trồng cái kỹ thuật là như thế này, khá là đơn giản đúng không ạ? Tuy nhiên thì cái nông nghiệp thì có điều là cái tiền nó kiếm nó không được nhiều so với các ngành nghề khác, và khá là chịu vất vả vì nắng mưa này, rồi cái nguồn sản xuất đầu ra nó cũng khá là khó khăn. Ví dụ như nhà mình thì đa số là đăng ở trên mạng, bán ở trên YouTube do chồng mình bán, hoặc là bán ở trên Facebook thỉnh thoảng. Nhưng mà thực ra thì chỉ có người nào họ quen này hay là phải có uy tín cơ thì họ mới mua, chứ bình thường cứ đăng lên không phải là ai cũng bán được. Nhiều khi đầu ra nó mà không tiêu thụ được thì cũng khá là đau đầu, tại vì ngô nó bán chỉ trong khoảng thời gian ví dụ trong 3 ngày thì các bạn không bẻ là nó cứng, là bán người ta không có mua nữa, hoặc là người ta mua về mà cứng, người ta không thích là người ta cũng chửi và cũng nằng hoằng lắm. Nói chung là khách hàng mà không vừa ý là họ cũng nói này nói nọ, khá là phức tạp. Và ngô này thì trước khi trồng thì nhà em cũng đã bón lót rồi, ví dụ như là bón phân bò này, sau khi bón phân bò hoai mục rồi thì cũng rắc thêm một lớp gọi là phân bón lót NPK tổng hợp. Sau khi bón xong thì chồng em đã làm luống như đằng sau đây và làm rất là nhiều luống rồi, bây giờ sẽ phủ ni lông này. Sau khi phủ ni lông xong thì chúng ta chỉ cần trồng ngô và đợi đến khi ngô nó lớn thì sẽ bón tiếp, bón phân 2 lần tiếp theo. Một lần là khi mà ngô nó trưởng thành khoảng được 1 tháng đến 1 tháng rưỡi thì chúng ta sẽ bón để cho ngô nó tăng trưởng cho nó lớn. Lần thứ hai là khi nó bắt đầu ra hoa thì sẽ bón thêm một lần để cho nó vào bắp, để cho bắp nó tốt này, nó to, nó đẹp và nó đầy đủ, nó ngon. Đấy là một số những cái lần mà chúng ta cần phải bón. Đặc biệt là khi mà ngô nó lên chỗ nào mà cái ni lông này nó không có phủ đến thì nó nhiều cỏ thì các bạn cũng phải đi cắt cỏ cho nó này, hoặc là đi nhổ cỏ trong gốc này. Đấy cũng là một số những cái việc mà cần phải làm.
Tuy nhiên thì nếu mà nhà bận quá thì những cái việc như nhổ cỏ, cắt cỏ mà không làm được thì nó cũng sẽ có một cái vấn đề như đó là một số bắp nó sẽ bị muội này, hay là bị chuột nó cắn này, rồi là nó có là nhiều cỏ đến khi đi thu hoạch nó khá là vất vả. Đấy là một số những cái điều cái đáng chú ý. Và nông nghiệp thì nó cũng có những cái điểm này và điểm kia, thì chúng ta chỉ cần cố gắng chăm chỉ. Tuy không kiếm được nhiều tiền nhưng mà đây cũng là một trong những cái công việc hiện tại nhà em đang trồng và sinh sống dựa trên cái công việc nông nghiệp này, cho nên là cũng phải chăm chỉ và làm hết sức có thể từ đầu đến cuối. Ngày hôm nay thì em sẽ tiếp tục trồng ngô đây, và hôm nay rất là vui chia sẻ với các bạn trồng ngô tại Hàn Quốc. Hy vọng mọi người like video và nhớ đăng ký kênh giúp em nhé, và hãy theo dõi xem là sau 3 tháng sau em thu hoạch ngô thì ngô nó sẽ như thế nào, có ngon hay không, bắp nó to và đẹp như thế nào nhé. Và đến khi đó thì bạn nào Hàn Quốc mà muốn mua ngô thì nhớ alo, vợ chồng em sẽ gửi ngô cho các bạn. Nếu mà là người Việt Nam thì sẽ được giảm giá 100 won một bắp ngô đấy. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Nhớ đăng ký kênh và like video giúp mình nhé. Bye bye. Cả nhà ơi, sau 10 năm 20 ngày cày đất làm luống thì bây giờ ruộng nhà em đã như thế này đây. Có chỗ thì đã bọc ni lông, có chỗ thì chưa. Cái chỗ bọc ni lông kia là ngày hôm trước là dùng cái máy bọc ni lông để làm thử, tuy nhiên thì nó không có hiệu quả, khá là chậm, máy rất là nặng, làm rất là mệt. Cho nên là bây giờ chồng em lại chuyển sang cái phương án là cày luống trước rồi bọc ni lông sau. Bọc ni lông thì nó cũng có cái máy riêng. Và đây như các bạn thấy bây giờ chồng em cũng đang cày luống. Một ngày thì cày cũng chỉ được khoảng 15-20 luống thôi, tùy vào cái thời gian làm việc. Tại vì nó khá là nặng và nó rung đau tay lắm, cho nên là chồng em mỗi lần làm được khoảng 5 luống là lại phải nghỉ giải lao một lần. Vì là nông dân chính hiệu 50% thôi, cho nên là làm nó không được dai lắm các bạn ạ. Bây giờ thì vẫn đang cày đi, xong rồi lại phải cày lại, luống nó vẹo thì phải lên làm lại. Nói chung là cũng nắm cái vấn đề lắm, chứ có phải là cứ làm một lần là được xong đâu. Luống thì nói chung là cũng khá là đẹp, chỗ nào mà nhiều đất thì cũng đỡ mệt, chứ chỗ nào mà nhiều xoáy thì nó nảy cho thì cũng đau hết cả tay. Cái máy lưỡi dao đấy nó mà nảy vào xoáy đau lắm các bạn ạ. Đây luống nó như thế này. Luống vừa mới cày xong thì khô, chỗ thì luống cao, chỗ thì luống thấp, chỗ thì méo, chỗ thì mó, cũng có thẳng lắm đâu. Chắc là cũng phải làm nhiều mới có kinh nghiệm, chứ chồng em mới làm năm nay mới dùng cái máy này lần đầu tiên, mới mua mà. Sang năm thì có lẽ là đẹp hơn, hy vọng là vậy.